này thiện hiện vì bậc cực hỉ chẳng khác bản tánh không bản tánh không chẳng khác bậc cực hỉ bậc cực hỉ tức là bản tánh không bản tánh không tức là bậc cực hỉ bậc ly cấu bậc phát quang bậc diệm tuệ bậc cực nan thắng bậc hiện tiền bậc viễn hành bậc bất động bậc thiện tuệ bậc pháp vân chẳng khác bản tánh không bản tánh không chẳng khác bậc ly cấu cho đến bậc pháp vân bậc ly cấu bậc phát quang bậc diệm tuệ bậc cực nan thắng bậc hiện tiền bậc viễn hành bậc bất động bậc thiện tuệ bậc pháp vân tức là bản tánh không bản tánh không tức là bậc ly cấu cho đến bậc pháp vân này thiện hiện vì năm loại mắt chẳng khác bản tánh không bản tánh không chẳng khác năm loại mắt năm loại mắt tức là bản tánh không bản tánh không tức là năm loại mắt sáu phép thần thông chẳng khác bản tánh không bản tánh không chẳng khác sáu phép thần thông sáu phép thần thông tức là bản tánh không bản tánh không tức là sáu phép thần thông này thiện hiện vì mười lực phật chẳng khác bản tánh không bản tánh không chẳng khác mười lực phật mười lực phật tức là bản tánh không bản tánh không tức là mười lực Phật, bốn điều không sợ, bốn sự hiểu biết thông suốt, đại từ, đại bi, đại hỷ, đại xả, 18 pháp Phật bất cộng chẳng khác bản tánh không, bản tánh không chẳng khác bốn điều không sợ cho đến 18 pháp Phật bất cộng. Bốn điều không sợ, bốn sự hiểu biết thông suốt, đại từ, đại bi, đại hỷ, đại xả, 18 pháp Phật bất cộng tức là bản tánh không, bản tánh không tức là bốn điều không sợ cho đến 18 pháp Phật bất cộng này thiện hiện vì ba mươi hai tướng đại sĩ chẳng khác bản tánh không bản tánh không chẳng khác ba mươi hai tướng đại sĩ ba mươi hai tướng đại sĩ tức là bản tánh không bản tánh không tức là ba mươi hai tướng đại sĩ tám mươi vẻ đẹp phụ thuộc chẳng khác bản tánh không bản tánh không chẳng khác tám mươi vẻ đẹp phụ thuộc tám mươi vẻ đẹp phụ thuộc tức là bản tánh không bản tánh không tức là tám mươi vẻ đẹp phụ thuộc này thiện hiện vì pháp không quên mất chẳng khác bản tánh không bản tánh không chẳng khác pháp không quên mất pháp không quên mất tức là bản tánh không bản tánh không tức là pháp không quên mất tánh luôn luôn xả chẳng khác bản tánh không bản tánh không chẳng khác tánh luôn luôn xả tánh luôn luôn xả tức là bản tánh không bản tánh không tức là tánh luôn luôn xả